Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Những hiểu lam về Phật Pháp tập 2. Phật có bản phước giáng họa. Có một câu hỏi rất quan trọng, nhưng lại ít khi được đặt ra một cách nghiêm túc. Nếu Phật có thể ban phước và giáng họa, thì vì sao trong Phật Pháp lại nhấn mạnh đến nhân và quả? Câu hỏi này, nếu được nhìn thẳng, sẽ làm rõ toàn bộ vấn đề. Ngài Phật Thích Ca không xuất hiện như một đấng nắm quyền quyết định số phận của con người. Điều Ngài chỉ ra là một nguyên lý. Mọi hiện tượng đều có nguyên nhân, và khi đủ điều kiện, kết quả sẽ xuất hiện. Nếu một kết quả có thể bị thay đổi bởi sự bán phát từ bên ngoài, thì quy luật đó không còn là quy luật nữa. Nếu một người gieo nhân bất thiện nhưng vẫn có thể nhận kết quả tốt chỉ vì được ban phước, thì toàn bộ nền tảng của Phật Pháp sẽ bị phá vỡ. Và nếu một người sống đúng nhưng vẫn có thể bị giáng họa bởi một ý chí nào đó, thì công bằng không còn tồn tại. Chính vì vậy, lý do đầu tiên và căn bản nhất, Phật không thể ban phước hay giáng họa, bởi vì mọi kết quả đều vận hành theo nhân và duyên, không theo ý chí của bất kỳ cá nhân nào, kể cả Ngài. Đi sâu hơn, có một điều cần nhìn rõ. Nếu Phật có quyền can thiệp vào kết quả của mọi người, thì Ngài đã không cần phải giảng dạy. Ngài chỉ cần thay đổi kết quả của họ. Nhưng thực tế, Ngài không làm như vậy. Ngài giảng, Ngài chỉ ra, Ngài hướng dẫn. Bởi vì điều cần thay đổi không phải là kết quả bên ngoài, mà là nguyên nhân bên trong. Một người đau khổ không phải vì họ chưa được ban phước, mà vì những nguyên nhân dẫn đến khổ vẫn đang tồn tại trong chính họ. Nếu những nguyên nhân đó không được chuyển hóa, thì dù có thay đổi kết quả tạm thời, khổ đau vẫn sẽ quay lại dưới một hình thức khác. Đó là lý do thứ hai. Phật không can thiệp vào kết quả, bởi vì điều cần thay đổi là gốc rễ, không phải biểu hiện. Một lý do khác, ít được nói đến nhưng rất quan trọng. Nếu có một đằng ban phước, con người sẽ đánh mất trách nhiệm với chính cuộc đời mình. Họ sẽ cầu xin thay vì hành động. Họ sẽ chờ đợi thay vì chuyển hóa. Họ sẽ phụ thuộc thay vì hiểu. Điều đó đi ngược hoàn toàn với tinh thần mà Ngài đã chỉ ra. Mọi người phải tự mình thấy, tự mình hiểu và tự mình bước đi. Không ai có thể làm thầy, không ai có thể sống thầy, không ai có thể chịu quả thầy, và cũng không ai có thể ban cho một kết quả mà người đó chưa từng tạo ra nguyên nhân. Đó là lý do thứ ba. Phật Pháp đặt con người trở lại vị trí trung tâm của chính cuộc đời họ, thay vì trao quyền đó cho một lực lượng bên ngoài. Khi ba điều này được nhìn rõ, một điều cũng trở nên hiển nhiên. Phật không phải là một đấng để cầu xin. Ngài là một người chỉ đường. Sự khác biệt tưởng như nhỏ, nhưng lại thay đổi toàn bộ cách tiếp cận. Nếu xem Ngài là đấng ban phước, con người sẽ tìm cách xin. Nếu hiểu Ngài là người chỉ đường, con người sẽ tìm cách đi. Và chỉ khi bắt đầu bước đi, những gì Ngài chỉ ra mới thực sự có ý nghĩa. Còn nếu vẫn đứng yên và chờ đợi, thì dù có tin sâu đến đâu, hiểu lầm vẫn sẽ tiếp tục tồn tại. Trong Phật Pháp, không có sự can thiệp mang tính ban ơn hay giáng họa từ bên ngoài. Mỗi kết quả đều hình thành từ những nguyên nhân cụ thể. Điều này không phải là niềm tin, mà là một quy luật. Khi một người làm điều thiện, họ đang gieo một hạt giống. Khi điều bất thiện được tạo ra, một hạt giống khác cũng được gieo xuống. Những hạt giống ấy, theo thời gian, sẽ trở thành kết quả tương ứng. Không cần đến sự phán xét, không cần đến một đặng quyết định, mọi thứ tự vận hành theo chính bản chất của nó. Vậy tại sao con người vẫn muốn tin rằng Phật có thể ban phước? Bởi vì niềm tin ấy mang lại cảm giác dễ chịu. Khi cho rằng có một đảng quyền năng đứng phía sau, con người cảm thấy bớt bất an hơn trước những điều không chắc chắn của cuộc sống. Họ tin rằng chỉ cần cầu xin đủ nhiều, mọi thứ có thể thay đổi theo ý muốn. Nhưng chính suy nghĩ đó lại khiến con người rời xa trách nhiệm của mình. Khi gặp điều không như ý, họ dễ quy cho chưa được phù hộ. Khi gặp may mắn, họ cho rằng đó là được ban ơn. Trong khi đó, điều quan trọng nhất lại bị bỏ qua. Chính hành động và tâm niệm của mọi người mới là yếu tố quyết định. Phật Pháp không phủ nhận việc cầu nguyện, nhưng cầu nguyện, trong tinh thần đúng đắn, không phải là xin để được, mà là nhạc để nhờ.
nhạc mình sống thiền hơn, nhạc mình cẩn trọng hơn trong từng suy nghĩ và hành động. Nhạc mình quay lại với chính mình. Khi hiểu đúng, việc chắp tay trước tượng Phật không còn là một hành động cầu xin, mà trở thành một khoảnh khắc dừng lại để nhìn sâu hơn vào tâm. Ở đó, không có sự trao đổi, không có điều kiện, chỉ có sự tỉnh thức. Ngài không thay đổi cuộc đời của bất kỳ ai, nhưng con đường Ngài chỉ ra có thể giúp một người tư thay đổi cuộc đời mình. Sự khác biệt nằm ở chỗ đó. Khi một người vẫn giữ suy nghĩ rằng Phật có thể ban phước giáng họa, họ sẽ mãi đứng ở bên ngoài cánh cửa của Phật Pháp, dù có đi chùa bao nhiêu lần đi nữa. Bởi vì họ vẫn đang tìm kiếm một quyền lực bên ngoài, thay vì quay về nhìn lại chính mình. Chỉ khi nào hiểu rằng không ai có thể sống thay mình, không ai có thể chịu quả thay mình, và cũng không ai có thể ban cho mình một kết quả mà mình chưa từng tạo nhân, thì lúc đó con đường mới thực sự bắt đầu. Và khi đó, hình ảnh về Phật cũng không còn là một đảng quyền năng, mà là một bậc chỉ đường, một người đã đi trước và để lại dấu vết cho những ai thực sự muốn bước đi. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.